Chúng ta sẽ có những hoạt động như sau. Đầu tiên, chụp hình check-in đăng lên trang Facebook hoặc Instagram cá nhân. Một mùi thơm của thịt của sốt nè, và có một chút cay nhẹ nhẹ của tương ớt. Và món thứ hai đó là bánh mì chả. Là một trong những phương diện nước chấm lâu đời mà gia đình tôi tin dùng. Nhãn hiệu này có rất nhiều sản phẩm. Dạ bông sẽ xin được ăn mua đủ một bánh mì bò kho 35.000 một phần, duy nhất 14 phần ạ. Linh trái thứ bảy. Giờ đây, xin King đã cho ra đời dòng sản phẩm mới. Nay cũng xin chọn về Chính với ngữ ba là một tháng hộ lên con chị với một cái hả? Chị nói cái là hàng quý nhất là chỉ có một là bánh mì thì tháng hộ các em bao được nửa cái ship này lên xe ạ. Hôm nay thì bắt đầu đào tạo. Dạ 25.000 rồi bánh mì thì ạ. Dạ vâng. Dạ bánh được con thì cũng thì biết là có hơn lo rồi thì biết là lo đi thôi ạ. Rồi sao con? Bởi vì còn kho chỉ là một hàng duy nhất 400 việc duy nhất ngày hôm nay đó hả? mấy này quay tin mấy rồi còn quay bút này bao nhiêu rồi chị? Bởi vì còn kho duy nhất thì có là ABC rồi đã 35.000 món hộ dân không? Dạ một phần là so với sản phẩm với người cho con này luôn. Thì thôi bánh ngon Chỉ có 25.000 chỉ có được một rồi bánh thì bánh này được những biết là bánh hộ đó. Đây thì bạn thấy không ai nữa là sao em kỹ là dạ sẽ uống không ngon mấy bé đừng thích đi uống bấy nhiêu Thấy xanh trà sữa thấy đỏ. Về trà sữa ngon lắm đó. Trà sữa không cần ai ngon nào thì cảm nhớ lại. Hỏi mua ly trà sữa liền. Đưa cho 200.000 tặng ly trà sữa. hôm nay duy nhất ngày hôm nay quý khách được thưởng thức một ổ bánh mì kẹp thịt pate với giá 25.000 được nướng trực tiếp nóng hổi tại lò. Mười sáu phần Trà sữa luôn. Đưa cho 200.000 ly trà sữa. Chị quay ơi, một món đầy đủ chị quay ơi. Rồi em vô tôi trà sữa cái này không? Trời. một phần full cấp không ra 25.000. dạ 25.000 cô. Rồi một phần gì cô? Một phần bò kho, một phần bò kho luôn. 25.000 rồi đã trái. khổ đây. Dạ trời ơi. Chưa có. Chưa có.
Chơi chị học solo đây rồi. Ủa, rồi thôi. Rồi xin nghe tới 5.000 rồi đấy. Dạ, cô lấy luôn chứ con này hả? Cô có làm rồi à? Cái trà sữa nha. Vô như 200.000 được tặng cái lúc trà sữa. Chắc thôi chị đi. Quý khách sẽ được thưởng thức một rổ bánh mì kẹp thịt nóng hổi thơm ngon phải lò. Bây giờ cái màu ẩu là đầy đủ đúng không? Cái màu ẩu đầy đủ hết cho cái chị hồng hồn này đâu. Đúng không? Cũng có ớt nha. Cũng cắt thôi luôn. Cũng có ớt. Cái ớt này có ớt đến đâu đâu. Sao bỏ ớt vô? Chỉ với 25.000 quý khách sẽ được thưởng thức bánh mì bò kho chỉ 35.000 duy nhất 15 còn hôm tay à. Dạ 35.000. Hôm nay tay cái này 35 đúng không? Tôi rất sẵn khó với là cái này. Hết luôn rồi. Mua đậu mấy ngàn đi chị. Có 70 rồi. Anh có 2 ạ. Bạn em con được gửi trực tiếp rồi rồi. Cái em. Wow. Hôm nay ta trải hoàn cái tên lại. Bill trên 200.000 được tặng ly trà sữa. 55 nhé. Có trà sữa, có kia hạnh nhân và mãn cầu luôn. Ngon dữ lắm cả nhà ơi. Cái này nhé. Hóa đơn trên 200.000 được tặng ly trà sữa. Hóa đơn 200.000 được tặng ly trà sữa. Dạ đúng rồi. Ngon dữ lắm cả nhà ơi. Bên em luôn bánh mới. 15 bánh mới luôn. Keo một hộp 8 cái 45.000. Sô la nha. Sô la. Sô la làm gì? 45.000 8 cái. Su kem đi chị ơi. Su kem phô mai tan chảy hoàng kim tan chảy. 275 đúng không? Quẹo vô su kem pizza phô mai tan chảy hoàng kim tan chảy 45.000 hộp 8 cái. Có trà sữa luôn nha cả nhà ơi, trà sữa trà mãn cầu. Bạn đã tiêu cho chị trà sữa không? Rồi trà sữa ngon. Trà sữa cốt kia hạt nhân trà mãn cầu cả nhà. Trà sữa cốt kia hạt nhân trà mãn cầu nguyên 2.000 tặng trà sữa không? Dạ bánh su kem đây cô, bánh su kem 45. Dạ cô lấy thì con đem đi. Ơi. Trời ơi. Trời ơi, cảm ơn anh nhiều. Mọi người ơi, đâu? Về những đồng bào vô cùng đặc sắc. Bánh mì bò kho chỉ 35 và chỉ 15 phần. Không. Trà sữa không? Cho đi trà sữa ngon. Dạ mua 3 gói rồi tặng bánh không có ơi, lựa chết con. Bị ra đứa Hồng Kông mà. Con mua 30.000 con tặng nhưng cô bị nhắc nữa, tính ra là rất là lời luôn á cô. Bị đó chỉ nhớ 10.000 nữa cô ơi. Có cái kiểu cái khác mà sắp lên. Dạ 10.000 thôi, trời bánh mì hơn của người đã bày ra. Trà bông sốt Singapore là cái nào? Trà bông Singapore mua đủ trà bông sốt Singapore. Lâm còn lại đều 10.000 hết à. Dạ bánh mì Có kia đô đi à. Cả đều 10.000 hết cho bánh mì à. Bánh mì không cả đều. Bị gà nướng Hồng Kông. Khoảng 20 ngày nữa cô. Dạ có. Đang một chân thủ vô cho mình các bạn hãy thử đến gia đình rồi để cùng tìm hiểu xem hôm nay mình có những chương trình gì nhỉ. Wow, Azumazo quả thật là 10 năm đến 10 phút, nguyên liệu không cần quá cầu kỳ, đã có ngay một bữa ăn vô cùng dinh dưỡng cho gia đình đó ạ. Tham gia ngay để chốt đơn cho ngày hôm nay, điều siêu hời nha. 1.000 đồng, có cơ hội tham gia bốc túi mù đến tay ạ. Wow, 4 chân sất Azumazo trúng ngay một bé capybara mang về nhà, tham gia ngay được. Bánh mì bò kho 35.000 một phần duy nhất 14 phần ạ.
Cái lời em đã mua mà Chơi thôi, Dầu ăn và chất béo. thôi, bánh mì đã làm bánh rồi. Công ty trách nhiệm hữu hạn Calorific dẫn đầu trong ngành công nghiệp sản xuất Có thầy Gửi lấy nhưng mà anh sắp tới là công ty dấu Đây là việc chọn của ăn các tinh linh ăn trái tinh phải. Giờ đây, tinh linh đã cho ra đời dòng sản phẩm mới. Tinh trong rồi việc chăm sóc của đất này báo đầy rõ ràng của đạo đức. Để thật là nông ngao ozanol và phytosterol solution chức máy bảo vệ một mì. Nổi tiếng với Veggie. Lấy cho cô tối ra đây. Chất lượng ổn định vượt trội. Hoạt động sản xuất bột mì tại Việt Nam, VFN chính là kết quả của việc hợp tác thị Wilma với tập đoàn FSM và nhà sản xuất từ thị trường. Lấy cô ba vào lỗ lùng tay tôi nói họ nhập trên cái nhau hai đang tôi vào lỗ lùng tay tôi nông nghiệp nông người ta làm này thì uống trong phanh chất người ta bay đi là láng ba cái bên trong vốn người mà CLV này này Sản phẩm giá trị gia tăng từ nguồn gốc. Công ty trách nhiệm hữu hạn Mezan CLV MCC sản xuất thực phẩm chất lượng, tiền dùng và an toàn cho sức khỏe từ nguồn nguyên liệu địa phương. MCC là liên doanh giúp MCC sản xuất đa dạng các loại mì ống, mì sợi và các loại bột thực phẩm như bột chiên và bột chỉ cần trung tâm thị trường. CLV มาตั้งแต่ปี2018เป็นต้นมาก็ช่วยในการนำเสนอสินค้าซึ่งมีสำเร็จรูปการสร้างเป็นเสี่ยวของเราเป็นซึ่งเป็นแต่งในเปิดแทนเพื่อไทยจึงสามารถ Từ năm 1951, thương hiệu Nam Dương đã đi vào bữa cơm gia đình Việt nhờ các sản phẩm mang đậm hương vị truyền thống như tàu vị điểu con mèo đen, tương ớt, tương cà và đa dạng các loại nước chấm gia vị phổ biến khác. Năm 2015 là một trong những phương diện nước chấm lâu đời mà gia đình tôi tin dùng. Nhãn hiệu này có rất nhiều sản phẩm. Trước nay tôi vẫn tin tưởng và sử dụng đồ ăn có các protein. Khi gặp mục tiêu lần đầu tiên có mặt trên thị trường, tôi đã mặc tiền về thất vọng. Gà hương và mềm, điều đặc biệt khiến tôi tiếp tục mua và sử dụng sản phẩm chính là sự đồng đều tận lực của từng tối đen. Cám gạo Lima Agro tiên phong trong lĩnh vực sản xuất trồng gạo và cám gạo. Các loài rau gia đình với con vườn môi trường đầu tương để theo dõi thuốc hậu trường cám này ở những tên men để in đầu tương và đồng nặng. Cung cấp các sản phẩm hóa dầu đến nhất trong khu vực. Sản phẩm hóa dầu là một phân khúc cốt lõi của Wilma CLV với việc cung cấp nguồn nguyên liệu trong các ngành như thực phẩm, chăm sóc cá nhân, chăm sóc gia đình, cao su và nhựa. Chúng tôi luôn muốn Đây có thêm Ashimoyo phiên bản ít tán bổ sung vitamin ngon lành sánh bình bổ sung vitamin chỉ Cây ngon từ trứng sánh kè Ashimoyo với thành phần chính là tươi ngon lành sánh bình Cây ngon từ trứng sánh quyện Ashimoyo đây có thêm Ashimoyo phiên Xin đại gia hàng Ashimoyo về có gì bên đại gia hàng Ashimoyo về các món chương trình khuyến mãi
Rồi, chị nào mình chưa tham gia, chúng ta sẽ có những hoạt động như sau. Đầu tiên, chụp hình check-in đăng lên trang Facebook hoặc Instagram cá nhân. Món ngon cùng vị để ở chế độ công khai là mình sẽ nhận được một phần quà từ chương trình Vinso. Hoạt động thứ hai đó là ớt tươi tới gian hàng hôm nay sẽ tặng lại anh chị một chai tương ớt Vinso nha anh chị. Dạ, nhận là dùng một chai tương ớt Vinso được không ạ? Dạ, anh chị nào mình chưa đổi được tương ớt thì anh chị ngay lúc này mang với em 10 ớt tươi tới đầy đủ của anh chị để các anh chị có thể thưởng thức món ăn kèm với lại các sản phẩm gia vị hoàn hảo. Tiến các món ăn để dành tặng cho các anh chị. Ở đây mình sẽ có bánh mì dùng chung với lại thịt nướng. Thịt nướng này chúng ta sẽ được ướp với sốt nhà hàng thịt nướng của Chin, một mùi thơm của thịt của sốt nè, và có một chút cay nhẹ nhẹ của tương ớt. Và món thứ hai đó là bánh mì và một chút cay nữa của tương ớt nữa ha. Và món cuối cùng đó là bánh mì trứng ốp la. Thì trong trứng